10 cái đấy mọi người ạ, rất là nhiều những cái hương vị và bọn mình có mua ở nhiều cửa hàng khác nhau. Hơi bị khô mọi người ạ. Có một cái miếng mứt xoài bên trong. Bánh ngon lạ nha. Nó nhạt, ăn nó vị nó lại rất dai. Anh rất khó chịu, anh phải cắt luôn cái bánh còn lại xem đây nó là vị gì. Hi, xin chào tất cả mọi người, chào mừng mọi người đã quay trở lại với channel của gia đình Cam. Khác với Trung thu hàng năm thì năm nay thì mình không có ra clip làm bánh Trung thu nào cả. Tuy nhiên thì cũng giống như năm ngoái thì bọn mình sẽ có một clip thử các loại bánh Trung thu theo chủ đề. Nếu mà mọi người còn nhớ thì năm ngoái bọn mình có làm cái chủ đề là thử những cái loại bánh thập cẩm cổ truyền tại Sài Gòn, tại thành phố Hồ Chí Minh. Và cái số đó thì được mọi người ủng hộ rất là nhiều. Năm nay thì bọn mình nghĩ rằng là bọn mình sẽ thử ăn bánh Trung thu healthy. Tại vì là đây cũng là một trong những cái loại bánh mà mình nghĩ rằng là mọi người rất là quan tâm. Không biết là những cái bánh mà kiểu healthy thì nó sẽ có cái vị như thế nào, nó có đảm bảo được cái hương vị bánh Trung thu mà giống như truyền thống bọn mình hay ăn không. Thì hôm nay bọn mình đã chuẩn bị ở đây cũng phải cơ số 10 cái đấy mọi người ạ. Rất là nhiều những cái hương vị và bọn mình có mua ở nhiều cửa hàng khác nhau. Nói tới healthy ở đây thì thường là mọi người sẽ nghĩ ngay tới số lượng calo thấp đúng không nào? Nó sẽ còn healthy ở chỗ là ở đây thì ví dụ như là có những hàng bánh họ sẽ sử dụng những cái nguyên liệu healthy, ví dụ như là bột nguyên cám, hoặc là họ sẽ không xài những cái phẩm màu thực phẩm, mà họ sẽ sử dụng màu từ những cái nguyên liệu hoa quả tươi, ví dụ như là cà rốt này, hay là quả dành dành này, hay là gốc này, đấy, củ dền đấy. Ok, bây giờ thì bọn mình sẽ khui từng chiếc bánh ra để cho mọi người thấy ha. Ở đây bọn mình có mochi ô long, rượu hạt macca trái cây, dưỡng nhan hạt chia, xoài cát tứ vị, sen thơm khóm dứa, trứng muối thập cẩm, xanh lơ trái bơ, đậu biếc sữa dừa, matcha phô mai Nam Việt quất, xanh lá bắp lá dứa. Đầu tiên là mình thấy là kể cả là những chiếc bánh heo thì cái hình thức của nó vẫn rất là bắt mắt mọi người ạ. Ở đây thì đang thấy có một cái nó kiểu khác biệt hẳn luôn, đấy là cái màu trắng này. Mình nhớ cái này là dưỡng nhan hạt chia. Ui à, rắn ha. Nhưng cái này nó là bánh tươi, gần như là bánh tươi ấy, mọi người. Ở bên trong trông nó sẽ như thế này. Không có trứng muối. Ở bên trong nó sẽ mọi thứ nó sẽ nhuyễn mịn với nhau như vậy. Cái màu trắng này nó làm mình liên tưởng đến một cái loại bánh ở ngoài miền Bắc, đấy là bánh khảo. Như mình thì mình đã ăn chè dưỡng nhan rồi ấy. Ngửi thôi đã thấy cái mùi hương đấy nó thoang thoảng rồi. Ở trong này thì mình ngửi thấy rõ nhất là cái mùi táo đỏ ấy mọi người ạ. Cũng cảm thấy là có một chút táo đỏ xay nhuyễn ở trong này. Hạt chia nổ lách tách, thấy rằng là nó không quá ngọt. Chè dưỡng nhan ấy thì thường người ta sẽ nấu với cả hạt sen. Đó thì mình nghĩ rằng là cái nhân này nó sẽ là cái nhân sen nhuyễn ấy mọi người. Cắt thêm táo đỏ, tại vì là mình thấy cái mùi táo đỏ trong này khá là rõ. Tách của hạt chia nữa. Còn mình không biết là rằng là có những cái nguyên liệu khác như là hoa mộc, bổ mễ hay là nấm tuyết các thứ không. Tại vì là gần như là mọi thứ nó đã nhuyễn vào với nhau như thế này rồi. Mình thấy là cái nhân này mà nó kiểu mềm và nó ướt hơn một chút xíu nữa thì nó sẽ ngon hơn. Nó hơi khô nhỉ? Cái nhân này nó hơi bị khô mọi người ạ. Còn cái vỏ thì mình thấy rằng là nó sẽ không phải là cái vỏ như bánh nướng truyền thống đâu. Nếu mà các bạn ăn bánh nướng Trung thu các bạn sẽ thấy là cái vỏ nó sẽ tươm dầu và nó mềm, sờ vào nó sẽ hơi có gọi là một cái sự là hơi dinh dính nhẹ và nó rất là dẻo mềm. Mình thấy cái này cũng khá là đạt yêu cầu. Nhưng mà thực ra là để mà nói thì với một chiếc bánh heo thì nhá, thì cái này rất là ok, bởi vì là mình ăn đến tầm hơn một nửa cái của 1/4 góc này rồi thì mình không thấy là nó bị ngọt. Không ngọt đâu. Và cũng không thấy là bị ngấy. Và cái này mà uống trà nữa thì kiểu sẽ mang lại một cái vị thanh thanh rất là dễ chịu luôn. Cái này dễ ăn đấy, bạn nào mà thích cái vị táo đỏ, còn cái loại bánh này nó rất là ok. Chỉ là mình muốn cái nhân này nó sẽ hơi ẩm, nó mịn không khô hơn như một vậy. tí nữa thì sẽ điểm 10 luôn. Mình sẽ chọn cái này. Ok. Thử cái này nhá. Rồi. Cái này thì là vị xoài cát tứ vị. Anh nghĩ là khả năng nó sẽ có mùi xoài. Thì chắc chắn là có xoài cát tứ vị mà. Có một cái miếng mứt xoài bên trong. Nếu mà bạn nào mà ăn những cái kẹo xoài hay là những cái loại thạch xoài thì mọi người sẽ biết cái mùi này. Đó là cái mùi xoài khi mà được nấu lên nó sẽ hơi có vị nồng nhẹ một chút. Anh đã không biết là cái nhân nhuyễn này nó có phải là đậu xanh hay không. Đây mày ăn cái miếng này đi, ở trong nó có nhiều cái nhân xoài này hơn. Mùi xoài rõ đúng không? Nhưng mà đúng như bố nói đấy, cái ở giữa này nó là vị xoài. Xoài được xên ấy. Được xên. Để mà một cái mùi rõ nhất và cho mọi người dễ tưởng tượng nhất đấy là cái xoài sấy. Khi mà mình ăn cái bánh này mình đang thấy là mặc dù nó là có tứ vị nhưng mà mình đang thấy cái vị xoài nó là cái vị rõ nhất. Rõ nhất, nổi nhất. Hình như là ở phần nhân xên, cái phần nhân bao quanh là đậu xanh đúng không? Cậu thấy nó giống đậu xanh. Tự ăn cái vỏ nữa nha.
Nó hơi có vị chua nhẹ một chút mọi người ạ. Và trong này ấy, nếu mà mọi người nhìn kỹ đây, mọi người sẽ thấy nó hơi có cái lấm tấm này một chút. Thì mình nghĩ rằng là nó là cái xoài sấy khô và nó được cắt rất là nhỏ vào và nó trộn cùng với cả cái nhân này. Nó mùi hoa quả rõ nhá, nhưng mà nó không bị ngọt. Vợ thì vợ không thích cái mùi đấy lắm. Mẹ không thích mùi xoài này đúng không? Tức là nó sẽ hơi kiểu bị mùi hương liệu một tí. Đúng mọi rồi, người. mùi hương liệu. Nó hơi bị mùi hương liệu một tí. Cái này mình thấy là một sự kết hợp cũng tạm ổn. Nếu mà chấm điểm thì mình sẽ cho khoảng tầm 7 điểm. Nói chung là tạm ổn thôi, chứ nó không làm cho mình kiểu như là cảm giác là quà lên đấy mọi người. Cái vỏ bánh của cái bánh xoài tứ vị này mọi người thì được làm từ bột mì nguyên cám. Ngoài ra thì với 1/4 bánh này thì sẽ có số calo là 80 calo. Vậy thì tổng cả một cái bánh nó rơi khoảng tầm 320-330 calo cho một chiếc bánh. Rồi bây giờ thì mình sẽ thử một cái bánh mà có cái hình thù khá là đặc biệt. Lúc đầu mình tưởng đây là hình trái tim nhưng mà hình như nó là một cái khánh mọi người ạ. Rượu hạt macca thì mình đang không biết là cái nguyên liệu ở đây nó làm rượu phẩy hạt macca hay là rượu của hạt macca. Trông cái nhân hấp dẫn nha, trông cái nhân kiểu như là khá là khác biệt so với cả những cái bánh vừa rồi mình ăn. Ở đây thì mọi người có thể nhìn thấy là xung quanh cái đen đen này thì mình nghĩ rằng là trái cây được xên, còn ở giữa thì nó là hạt macca tươi, hạt macca nguyên. Xung quanh này nó là những cái quả mọng mà được sấy, ví dụ như là nho khô hay là những cái loại như là cranberry hay là những họ dâu ấy mọi người. Nhưng mà thêm một chút macca nữa thì sẽ ngon hơn đấy. Nếu mà để nói về cái nhân ấy thì mình khá thích cái nhân này, tại vì là so với cả những cái loại bánh mà vừa rồi mình ăn hoặc là những cái bánh trung thu mà mình đã từng ăn thì đây là một cái bánh mà có cái nhân khá là lạ. Khi mà mình ăn ý mình sẽ thấy được cái sật ở trong mồm, vẫn có độ giòn, vẫn cảm giác được cái vỏ dai dai của các loại cẩm mọng, vẫn vừa cảm giác được cái sự rộp của macca. Và quan trọng là cái vị ngọt thì nó đến từ những cái quả mọng này và nó không làm cho mình cảm giác là bị ngọt đường. Ở bên dưới cái phần đế của bánh ấy, cái lớp vỏ nó khá là dày. Cái này ngon đấy mọi người ạ. Chua rất là dễ ăn. Uống cùng với cả trà xanh hay là trà nóng rất là ngon luôn. Mình nghĩ ở đây rượu ở đây là do những cái quả người ta đã xên cùng rồi ấy. Ở đây mình moi hẳn ở bên trong lần thì sẽ được khoảng tầm 1/4 cái hạt macca. Hạt macca người ta chia làm tư, sau đó thì người ta trộn cái nhân này, người ta vo viên nó lại. Hạt macca bình thường là cũng tương đối là đắt đấy, cho nên mình nghĩ một cái bánh này thì cũng sẽ có giá thành hơi cao lên một chút xíu. Bánh ngon lạ nha. Mình có thể ăn hết được 1/4 này. Ngon. Nhân rất là dễ ăn. Ok, bây giờ thì mình sẽ đến cái vị này đi. Đậu biếc sữa dừa. Mình là một người rất thích ăn những thứ nó liên quan đến dừa, nhưng mà bánh trung thu sữa dừa thì mình lại rất là ngại ăn, tại vì nó ngọt đi mọi người. Chiếc bánh này thì trông nhỏ xinh hơn những chiếc bánh vừa rồi. Mọi người nhìn này, ở bên trong nó sẽ như vậy. Mình thấy rất là nhiều những cái sợi dừa tươi này, xong rồi có cả mè này, với cả có cảm giác như là có cả các loại hạt nữa. Cái bánh này thì có trọng lượng là 75 gram và tổng cả chiếc bánh thì sẽ có số calo là 237. Đấy, ăn cái nó có một cái macca thật. Cái bánh này mọi người, nó nhạt, ăn nó vị nó lại rất sai. Cái này nhạt, ăn nó lại không hợp lý một tí nào. Nó đang bị nhạt quá. Nó đang bị nhạt quá. Cái nhạt này nó sẽ làm cho cái bánh nó hơi bị ngai ngái đi một chút xíu. Đúng rồi. Và mình cảm giác là các cái nguyên liệu ở trong này thì nó sẽ là nguyên liệu tươi. Là nguyên liệu tươi được trộn vào với nhau. Độ ẩm của cái nhân bánh thì rất là ok. Ẩm và mềm chỉ thì là ok. nếu mà nó có cái vị bùi của dừa lên một tí và hơi ngọt nhẹ lên. Cái ngọt này thì mình nghĩ là cũng không nhất thiết cần phải đến từ đường, nhưng mà bình thường nếu mà với một cái mứt nhân như này thì sẽ kỳ vọng nó hơi có một chút hậu vị ngọt. Mình hiểu là giảm cái lượng đường đi thì cái lượng calo nó cũng sẽ giảm. Nhưng mà nếu mà nó nhạt như thế này thì mình đang thấy là ăn nó bị hơi bị chuỗi mọi người. Có một cái điều đặc biệt nữa là cái vỏ bánh này thì được làm từ bột hạnh nhân thay vì là bột mì hay là bột mì nguyên cám. Nếu mà mọi người tăng cái độ ngọt lên một xíu thôi là mình nghĩ rằng là cái bánh này nó ngon hơn rất là nhiều. Nói chung đấy là điểm trừ duy nhất của cái bánh này. Còn mình thấy nhá, cái vỏ nó rất là ẩm, nhân cũng ẩm, và cái sự kết hợp với nhau thì nó cũng khá là hay. Khi mà mình nhai ở trong miệng thì mình sẽ cảm thấy sự sần. Nhưng mà chỉ là nó hơi bị nhạt quá. Ở đây nó có cả hạnh nhân thái lát nữa đây này. Nếu mà bạn nào chỉ thích đơn thuần là một chiếc bánh healthy và hầu như là không ngọt thì mọi người có thể chọn chiếc bánh này. Ở đây thì có hai cái bánh này có ngoại hình giống nhau. Một cái thì là bơ tươi, một cái thì là bơ tươi, một cái thì là bắp lá dứa. Xem từ bên ngoài là mình có ngửi được cái vị nhân không nhá? Ngửi từ bên ngoài thì chúng ta sẽ ngửi thấy mùi bánh trung thu đấy. Cái này rất là rõ mùi lá dứa.
Anh chỉ thấy mùi nước hoa người em thôi. Thế à? Thế thì bây giờ nha, mình sẽ ăn cái này trước bởi vì mình mạnh dạn đoán đây là cái nhân bơ. Em ngửi cái lá dứa xong rồi cuối cùng ăn cái nhân bơ. Tại vì là vợ muốn thử cái nhân bơ. Đây, tại vì đúng bình không? thường ấy, khi mà mình ăn bánh trung thu thì mình rất là ít thấy mọi người làm nguyên liệu từ quả bơ. Cuối cùng có một cái bánh nhân trứng muối rồi mọi người. Nhưng mà rất tuyệt vời là đây, bánh nhân trứng muối đây, nhưng mà rất tuyệt vời là mẹ tôi, mẹ tôi là vợ tôi cắt không có một tí trứng muối nào. Đây là do sự sắp đặt của đầu bếp, là họ chỉ để quả trứng muối vào một khúc bánh thôi. Tại vì sẽ có những người là không phải thuộc team ăn trứng muối. Cái bánh này thì mình thấy nó tươm dầu khá là tốt, tại vì là khi cắt ra nó không bị vỡ bục ra ấy mọi người. Đồ ăn không trứng muối. Ok, đây cái miếng bánh nó có trứng muối trông nó hấp dẫn hơn rất là nhiều. Đây mọi người, chúng ta là team xôi thịt của Kha. Cái bánh này là cái bánh mà mình bảo quản trong tủ lạnh khoảng 2 ngày nay, nhưng mà khi bỏ ra thì nó không hề bị cứng, nó vẫn rất là mềm. Quả trứng muối này thì nó cũng giống như rất nhiều những chiếc bánh khác thôi, nhưng mà cái quả trứng muối này không bị quá khô, ăn cũng được. Để vợ ăn thờ phần nhân đã, dẫn cảm nhận nhá. Nhưng mà đây nó là vị gì ta? Vị bơ. Bơ. Nhưng không thấy mùi bơ. Vợ thấy ngon đấy chứ. Anh lại nghĩ đây là nhân bắp, là dứa. Đây là bơ. Mình thì mình thấy nhá, về hình thức ở bên ngoài là ok rồi, vỏ mỏng và khá là tươm dầu, còn ở bên trong ấy thì cái nhân nó nhuyễn và nó kiểu sệt mát ấy mọi người. Ẩm và nó vẫn có độ dẻo từ từ. Nó ẩm. Anh rất khó chịu, anh phải cắt luôn cái bánh còn lại xem đây nó là vị gì. Thật sự anh không thấy nó. Đây chắc chắn là vị bơ. Anh không thấy nó bơ mà cũng không thấy nó bắp. Đây từ từ anh đang cắt luôn cái đây. Đấy lá dứa. Đúng rồi, cái này là lá dứa. Chỉ có lá dứa thì mới xanh như này. Đây cái còn lại mình vừa cắt đây mọi người là lá dứa. Cái thì nó sẽ có màu thẫm hơn, mà một cái thì nó sẽ có màu tươi hơn. Rồi bây giờ mình sẽ ăn thử cái màu tươi hơn xem nó là vị gì ha. Vị lá dứa này là tinh chất lá dứa. Nhưng mà bánh vợ thấy là khá ngon. Cái kết cấu của bánh ấy mọi người. Kết cấu của bánh rất ngon. Nếu mà nói về độ ẩm thì cái bơ ngon hơn. Cái bơ ngon hơn. Nhưng mà thực ra ấy, cái bắp lá dứa này làm cho mình kỳ vọng là ở trong này nó sẽ kiểu có cái nhân bắp hơi lợn cợn của cái hạt bắp ấy. Thì khi mà mình nhai mình sẽ thấy nó vui miệng hơn. Còn cái bơ thì mình thấy nó hay nha. Tại vì là như mình nói mọi người là mình rất ít khi thấy mọi người sử dụng bơ để làm nguyên liệu cho bánh trung thu. Nhưng mà nhìn chung với mình thì hai cái bánh này là hai cái bánh ngon, dễ ăn. Và cái này thì uống trà thì sẽ rất là hợp. Ở đây thì bọn mình còn có 4 chiếc bánh nữa. Matcha. Ok, matcha. Mình cũng là một người rất là thích matcha, cho nên là mình cũng sẽ kỳ vọng vào chiếc bánh này. Bên trong thì nó sẽ có phô mai và cranberry là quả nam Việt Quất đấy mọi người. Nhưng mà bình thường những cái bánh matcha nhá, thì mình rất là sợ một cái đấy là cái mùi hương vị matcha nó bị quá nồng. Anh nghĩ rằng là mẹ sẽ không biết nó đúng là cái mùi này. Nó đúng là cái mùi này luôn. Matcha này thì nó có rất là nhiều dòng, có rất là nhiều loại mọi người. Khi mà mọi người uống nước thì mọi người sẽ thấy rằng là có những quán mà để cái cốt của cái cốc matcha nó được thấp, cho nên là họ sẽ sử dụng những cái loại matcha mà mình thấy rằng là nó không có cái mùi trà, nó bị hương liệu. Đó, cho nên là cái bánh này thì cũng là một cái bánh nó có cái vị matcha như thế. Cái này thì nó bị cái mùi đến hơi nồng. Mình nghĩ rằng mình nói như thế thì mọi người sẽ hình dung ra là cái mùi matcha đấy. Nhưng mà cái này nó bị nồng quá. Còn đến cái phần mà của kimchi thì mình thấy là hơi mặn. Thực ra là chỉ là cần cái mùi matcha nó nhẹ hơn đi một tí thôi. Thì cái bánh này sẽ là một cái bánh cũng khá là hay ho. Nhưng mà tại vì là cái mùi này nó bị át những nguyên liệu còn lại nhiều quá, cho nên là mình thì sẽ không thích cái bánh này lắm. Chiếc bánh này là chiếc bánh mochi ô long. Mình biết rằng là năm nay mọi người rất là hot bánh trung thu mochi, rồi nhân ở bên trong là nhân trà bông. Cái đấy nó lấy cảm hứng từ cái bánh ngàn lớp ấy mọi người. Thì năm nay thì mọi người làm thành nó thành vỏ bánh nướng. Nó sẽ có một màu như này mọi người ạ. Bây giờ để ăn xem nhá. Mùi trà khá là thơm. Nó là mùi trà ô long. Anh hiểu. Cái lớp trong cùng nó là mochi đấy. Cái lớp trong cùng này nó là mochi mọi người ạ. Nhưng mà mọi người hiểu không, là khi mà cái bột nếp mà được bảo quản lạnh hay được giữ lạnh ấy, thì cái bột nếp nó sẽ cứng, chứ nó không còn cái độ dẻo và độ dai nữa. Vị trà cũng rất là nồng. Nồng khá là đắng. Tại vì cái tên nó là bánh
mochi ô long, cho nên là mình rất là đòi hỏi ở cái đoạn là mochi. Nó phải dai đúng Tức không? là mình, đúng rồi, mình nghĩ rằng là cái mà làm cho mình kiểu tò mò cái bánh này nhất đấy là mochi, nhưng mà thực ra thì cái mochi nó cũng không rõ lắm. Mình nghĩ rằng là nếu mà giảm cái số lượng trà ở trong nhân đi, cho mùi trà nó nhẹ bớt đi thì nó sẽ dễ ăn hơn. Cái mùi trà đây mình đang cảm giác là nó bị hơi nồng. Mặc dù là trà ô long mọi người biết đấy, cái vị trà ô long nó mạnh hơn là trà xanh hay là trà đen rất là nhiều. Đấy, nhưng mà khi mà chúng ta cho một cái lượng trà nó quá lớn thì cái bánh lập tức nó kiểu bị hắc. Đó, cho nên là mình nghĩ rằng là nếu mà giảm cái lượng trà đi một chút thì cái bánh này nó sẽ ngon hơn. Mà ở bên ngoài thì họ làm cái bánh này từ vỏ, làm từ bột mì nguyên cám, mà còn trộn thêm cả một chút kiểu như là tinh than tre vào để cho nó được cái màu đen đậm như thế này. Cái bánh tiếp theo là một chiếc bánh 75g có tên là thập cẩm trứng muối. Bánh thập cẩm trứng muối mọi người ạ. Thì nó healthy ở chỗ nào? Cái này thì nó có cái số calo là 273 calo. Vỏ ở bên ngoài thì sẽ được làm từ bột hạnh nhân. Trong cái bánh hấp dẫn ha. Trong quả trứng muối rất là đẹp. Quả trứng muối còn trong luôn. Quả trứng muối đây mọi người. Nó thay vì là kiểu quả trứng muối chín hoàn toàn thì ở bên trong mình cảm giác là nó dẻo và nó trong ở bên trong lòng. Nếu mà chỉ nhìn và ngửi thôi nhá thì mình thấy đây nó giống hệt như một cái bánh truyền thống. Nó có mùi lạp xưởng ấy. Họ có đúng là lạp xưởng không nhỉ? Hay là họ thay một cái gì nhỉ? Bây giờ ăn nửa luôn thử nhá. Trong cái bánh khá hấp dẫn mọi người ạ. Rất là đẹp. Cái ok. Thật ra một phần vì vợ chồng mình là những người mà thích những cái loại bánh trung thu mà nhân nó thập cẩm, cho nên là khi mà ăn nó có một chút gọi là vitamin thịt ở trong này ấy mọi người, thì cảm giác nó vào rất là nhiều. Trong cái bánh này thì nó sẽ có mứt cam, sẽ có lạp xưởng, sẽ có các loại hạt. Anh đang không biết cái xanh xanh này là mứt gì? Mứt vỏ cam à? Không, cái mứt xanh xanh là như kiểu hạt bí ấy bố. Hạt bí. Nhưng mà mình đang tò mò là cái này có phải lạp xưởng không ta, hay là họ làm bằng cái nguyên liệu gì nhỉ? Nó là lạp xưởng à? Nó là lạp xưởng. Và nhưng mà hình như là không có mỡ. Trong này thì đúng mình rồi. Sẽ thấy là sẽ không có mỡ đường. Mà nó vẫn có vị mặn nha. Nó vẫn có vị mặn. Cái này ngon này. Healthy hơn so với một chiếc bánh thập cẩm truyền thống thôi. Chứ còn nếu mà để so với những chiếc bánh vừa rồi mình ăn thì nó sẽ không healthy hẳn. Bánh nướng nhân thập cẩm thì bao giờ các nguyên liệu nó cũng sẽ tơi rời và khô, thì sẽ phải rắc cái bột bánh dẻo vào, sau đó thì phải có một ít có cái nước sốt ấy mọi người. Thế tùy nơi thì người ta có cho cả xì dầu này, có những nơi thì người ta sẽ cho là kiểu như là nước đường hoa bưởi này, tùy. Đấy, nhưng mà ở trong này thì mình đang thấy là nó hơi mặn nhẹ một chút, nhưng mà cũng không đáng kể đâu. Nói chung là với những người mà thích ăn bánh thập cẩm như vợ chồng mình thì mình thấy đây là một cái bánh khá là ngon. Rất là nhanh chúng ta đã đi đến chiếc bánh cuối cùng. Đây cũng là một cái chiếc bánh hoa quả. Lúc nãy thì chúng ta đã ăn xoài cát tứ vị đúng không? Còn cái này thì sẽ là sen thơm khóm dứa. Đấy. Nhưng mà đã là khóm rồi tại sao còn dứa nhá? Sen thơm khóm. Tại vì khóm cũng là dứa mà. Sen nhá. Thơm cũng là quả dứa mà. Khóm cũng là quả dứa, mà dứa thì cũng là dứa. Cái này nó sẽ là cái mứt dứa nó sên lên nhân mà họ sên nhuyễn ra, và xong đấy thì sẽ có mứt làm cái nhân cốt ở bên trong cùng. Ok. Vỏ bánh thì mình thấy là khá là ẩm. Mọi người nhìn bên này này. Đấy, mọi người sẽ thấy là nhân sên nhuyễn, xong rồi bao ở bên trong thì sẽ là cái dứa được sên. Nói chung là nó sẽ làm cho cái texture của cái bánh nó có thêm cái sự lạ lẫm, tại vì là thú thật là bánh dứa thì mọi người cũng ăn nhiều rồi đúng không nào? Nhưng mà hạt sen thì cũng ăn nhiều rồi đúng không? Nhưng mà kiểu kết hợp hai cái nguyên liệu này lại thì nó sẽ tạo ra một cái vị mới. Cái này cũng không bị ngọt quá. Không bị ngọt quá đâu. Và cái mùi dứa sên nó rất là rõ. Bình thường mình ăn bánh trung thu ấy mà không phải là những cái loại thập cẩm ấy, mà những cái loại nhân sên nhuyễn như này thì mình sẽ rất là thấy nó bị ngọt. Ngọt đến nỗi mà cắn một miếng xong là mình muốn từ bỏ luôn ấy. Nhưng mà những cái này thì mình có thể ăn được 1-2 miếng đều ok. Đấy, thì cái vỏ bánh của cái này nó cũng làm từ bột mì nguyên cám mọi người ạ. Thì khi mà ăn cái bánh này xong như mẹ Heo có chia sẻ, nó không bị quá là ngọt như là những cái chiếc bánh nhân nhuyễn truyền thống. Cho nên là từ nãy đến giờ khi mà bọn mình ăn đến 10 cái bánh mà mỗi cái là bọn mình cũng ăn phải gần 1 góc tư ấy, thì bọn mình thấy rằng cái hậu vị ngọt nó đọng lại ở trong cổ họng mình không có nhiều. Tất nhiên nó sẽ vẫn phải ngọt tại vì nó là bánh trung thu mà. Đấy, nhưng mà nó sẽ không bị nhiều và nó không bị ngọt sắc hoặc là ngọt khé lên đâu mọi người ạ. Rồi, như vậy là bọn mình đã đi qua 10 chiếc bánh trung thu healthy, và sau khi ăn 10 cái thì mẹ thấy thích chiếc nào nhất? Mình thì cá chắc là chồng mình cũng rất thích chiếc bánh này, đấy là chiếc bánh rượu hạt mắc ca.
trái cây. Đúng rồi. Mình nghĩ là nếu mà so với cả nhiều chiếc bánh khác thì mình thấy đây cũng là một cái chiếc bánh mà khá là đặc biệt. Tại vì là từ cái kết cấu nhân này cho đến nguyên liệu rồi là cái cảm giác khi ăn thì mình khá là thích chiếc bánh này. Rồi, như vậy là hôm nay thì bọn mình đã thử 10 loại bánh trung thu healthy mà bọn mình chọn ngẫu nhiên ra. Và mình hy vọng rằng là qua video này thì sẽ có một vài những cái gợi ý nho nhỏ để cho mọi người có những cái chiếc bánh phù hợp ăn trong mùa trung thu năm nay ha. Còn nếu mà bạn nào và vẫn thích những cái loại bánh thập cẩm truyền thống, đặc biệt là truyền thống ở trong thành phố Hồ Chí Minh, thì mọi người có thể click vào link mình để ở trên này để có thể xem lại video năm ngoái. Bọn mình cũng đã ăn những cái hàng bánh thập cẩm rất là ngon tại Sài Gòn. Và bọn mình hy vọng rằng đây cũng sẽ là một số những cái gợi ý đặc sắc để cho mọi người có thể tham khảo trong mùa trung thu năm nay. Và hẹn gặp lại mọi người trong mùa trung thu năm sau. Nếu mọi người muốn bọn mình làm về chủ đề gì thì mọi người hãy comment ở phía bên dưới để năm sau bọn mình sẽ cùng với cả mọi người thưởng thức nhé. Vẫn còn nói quen thuộc là nếu mọi người thích thì like, subscribe, click vào cái chuông mà tiếp tục ủng hộ gia đình Cam Cam nhá. Tạm biệt mọi người, bye bye.